Thỏ Nhí chào các bạn. Thỏ Nhí biết có một bạn gà rất lười biếng, không chịu đi kiếm mồi. Các bạn có biết là điều gì đã xảy ra đối với bạn ấy không? Thỏ Nhí mời các bạn chúng ta cùng đến với câu chuyện Gà Cánh Tiên. Trời đã sáng, bác gà trống đánh thức cả xóm gà. Hãy dậy đi thôi, hãy dậy đi thôi. Chim rời tổ, vừa bay vừa hót chào ông mặt trời. Gà mẹ cục cục gọi các con đi kiếm mồi. Các chú gà con líu ríu chạy ra khỏi chuồng đi theo mẹ. Gà Út lại gần mẹ thỏ thẻ. Mẹ ơi, chị Cánh Tiên vẫn chưa dậy đâu mẹ ạ. Mẹ dẫn Út về rủ Cánh Tiên. Út gọi chị rõ to, nhưng Cánh Tiên vẫn nằm im không nhúc nhích. Ông mặt trời đỏ chói đã lên khỏi ngọn cây, nhìn vào chỗ Cánh Tiên nằm. Ôi chao, chói mắt quá. Cánh Tiên vươn vai bò dậy. Bên ngoài, trâu, thỏ, chó, lợn đã dậy từ bao giờ. Ngựa thì chạy trên đồng cỏ xanh. Cánh Tiên lững thững đi ra vườn. Chim trông thấy bay đến và hỏi: Chị Cánh Tiên ơi, chị đi bắt sâu đấy à? Cánh Tiên xòe bộ lông, vênh mỏ trả lời: Mình còn phải đi rỉa cánh cho đẹp nữa chứ. Chẳng cần phải kiếm sâu, mẹ về thì sẽ có sâu. Chim nghe nói bay đi ngay, không chơi với Cánh Tiên nữa. Cánh Tiên chơi một mình buồn quá. Bụng đói, Cánh Tiên miếu máu: Mẹ ơi, hu hu hu. Mẹ ở đằng xa vội tha mồi về cho Cánh Tiên. Sáng nay mẹ ốm, không dậy được. Mẹ giục Cánh Tiên theo chị em để đi kiếm ăn. Cánh Tiên cứ đứng ì ra, không chịu đi. Đứng chán, Cánh Tiên lại ra vườn ngắm vườn hoa, xuống rìa ao soi bóng, chờ mẹ mang mồi về như mọi hôm. Chờ mãi không thấy gì, Cánh Tiên đành phải đi kiếm ăn vậy. Đất rắn như đá, lại có bao nhiêu là gai và mảnh sành. Cánh Tiên vừa bới được vài cái đã vội rụt chân lại. Hu hu hu, gai đâm đau quá mẹ ơi. Rắn nằm trong hang, nghe thấy thế liền bò ra dỗ ngọt. Cánh Tiên ơi, về nhà chị đi. Chị cho ăn ngon mà chẳng phải làm gì cả. Cánh Tiên thích quá, đi theo rắn về hang. Về đến hang, Cánh Tiên hỏi rắn: Chị rắn ơi, mồi của Cánh Tiên đâu? Rắn cười, lưỡi thè dài: Mồi ấy à, mồi chính là cô mình đấy. Ta cũng đang đói đây. Cánh Tiên sợ quá, đâm nhào ra ngoài. Rắn đuổi theo, chỉ cái tẹo nữa là chộp được Cánh Tiên. Chim trông thấy liền về gọi các bạn đi cứu Cánh Tiên. Rắn trông thấy có lợn, ngựa, trâu, vội cút về hang
Cánh Tiên thoát nạn. Về đến nhà rồi mà vẫn chưa hết sợ. Cánh Tiên sụt sịt nói với mẹ: Mẹ ơi, từ giờ con sẽ vâng lời mẹ, con sẽ không lười biếng nữa. Thỏ Nhí vừa kể cho các bạn nghe câu chuyện gì? Câu chuyện Gà Cánh Tiên. Thế các bạn có biết Gà Cánh Tiên là nhân vật như thế nào không? Các bạn hãy suy nghĩ và trả lời cho Thỏ Nhí biết nha. Các bạn biết không, bạn Gà Cánh Tiên lười biếng, không chịu đi kiếm mồi, suốt ngày ỷ lại vào mẹ. Đến khi mẹ ốm, Cánh Tiên phải tự đi kiếm mồi và đã học được một bài học rất quý giá. Từ đó, Cánh Tiên luôn vâng lời mẹ và không lười biếng nữa. Các bạn ơi, hàng ngày ở nhà các bạn phải biết giúp đỡ ông bà, bố mẹ làm những công việc vừa sức. Và chúng ta phải biết tự chăm sóc cho bản thân mình. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Thỏ Nhí xin chào và hẹn gặp lại.